Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trong một số văn hóa dân gian Do Thái, Lilith xuất hiện với tư cách là người vợ đầu tiên của Adam và cũng được tạo ra từ đất sét cùng thời điểm với Adam. Tuy vậy, về sau Lilith đã không chịu phục tùng mà thay vào đó lại muốn được bình đẳng với Adam nên đã ăn trái cấm và bị đuổi khỏi khu vườn địa đàng. Sau đó Đức Chúa Trời đã tạo ra Eva cho Adam, còn Lilith trải qua nhiều thăng trầm đã trở thành một con quỷ bóng tối, chuyên gieo rắc bệnh tật và cái chết. Cô ta cũng được biết đến là mẹ của Lilim, một loài quỷ được cử xuống địa ngục để đầu quân cho Lucifer. Trong một số tài liệu của Lucifer Wiki thì Lilith được biết đến là một con quỷ bất tử, sở hữu sức mạnh to lớn và có khả năng thuần hóa thú. Trong số đó là những con thú bóng tối với sức tấn công vô cùng đáng sợ. Đó cũng là những thông tin rất thú vị để chúng ta hiểu thêm một chút về Lilith, ác ma đang đe dọa đến mạng sống của Asta và đồng đội. Quay trở lại với những diễn biến của manga Black Clover. Trong những chương trước, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về màn bùng nổ của Asta ở Space, và ở cuối chương truyện với phiên bản Triệt Ma Kiếm được nâng cấp, Asta đã thẳng tay chém đứt đôi người Nama. Thế nhưng kịch hay đang còn ở phía trước. Sức mạnh thực sự của cặp đôi ác ma này đã được thể hiện ở chương 289, một chương rất hay và có nhiều thông tin thú vị liên quan đến sức mạnh của Asta. Hãy cùng nhau khám phá về nó thông qua video phân tích chương 289 manga Black Clover của Anime Wiki nhé anh em. Và nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki, bảo hành từ 6 tháng đến 1 năm, giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh. Link shop ở phần bình luận đó nha anh em. Đầu chương 289 là phần còn lại từ pha xử lý đi vào lịch sử của Asta. Thanh Triệt Ma Kiếm đang hoàn thành nốt nhát chém, máu của Nama bắn tung tóe và cơ thể của hắn bị chia làm hai mảnh. Đòn tấn công của Asta nhanh và bất ngờ đến mức Nama đã không kịp để lại một lời chăn chối nào. Vậy là cho đến thời điểm hiện tại của series, sau Jagred thì Nama chính là ác ma thứ hai chết dưới tay Nạo Cơ. Khá thiếu sót khi Tabata không cho chúng ta chứng kiến cảm xúc của Libe lúc này phải không nào? Màn báo thù ấn tượng thế cơ mà. Về phần Lilith, dù là một kẻ cực kỳ tàn bạo và hay coi thường đối thủ, nhưng trước cái chết của người đồng đội, cô ta ngay lập tức dùng băng ma pháp để bao phủ cơ thể Nama. Sau đó với một nụ cười đầy kinh dị trên môi, Lilith cho rằng thật xấu hổ khi Nama lại là người bị chém trúng trước. Nhưng đây lại là một cơ hội tốt để lửa và băng được hòa quyện với nhau và màn hợp thể của hai tên ác ma chính thức bắt đầu. Trong khoảnh khắc này có một điểm khá đáng chú ý về năng lực của Triệt Ma Kiếm, và nếu so sánh nó với Hắc Nguyệt của Yami, chúng ta sẽ nhận thấy hai khả năng này có điểm mạnh và điểm yếu riêng biệt. Dù bản chất của Hắc Nguyệt là hấp thụ, nhưng vẫn có thể nói là nó cùng với Triệt Ma Kiếm đều có điểm chung là xóa bỏ ma pháp trong một khu vực nhất định và đều có tính cơ động cực cao trong chiến đấu. Nhưng Hắc Nguyệt của Yami có thời gian kéo dài hiệu ứng lâu hơn rất nhiều Triệt Ma Kiếm, tức là cho đến khi nào Hắc Nguyệt còn kích hoạt thì khả năng xóa bỏ ma pháp của nó vẫn còn hiệu nghiệm và đối phương không thể nào thi triển ma pháp trong khu vực ảnh hưởng. Tuy nhiên, Triệt Ma Kiếm của Asta lại chỉ có tác dụng cho một khoảnh khắc ngắn, tức là sau khi Asta kích hoạt nó thì toàn bộ ma pháp của đối phương biến mất, nhưng chúng vẫn có thể tiếp tục thi triển đòn tấn công mới. Trường hợp của Lilith trong chương này là một ví dụ điển hình, thế nên cũng từ đó tùy theo từng trường hợp mà hai năng lực này sẽ hiệu quả khác nhau. Hắc Nguyệt sẽ cực kỳ lợi hại trong phòng thủ, nó như một tấm lá chắn tuyệt đối cho Yami và đồng đội. Còn Triệt Ma Kiếm thì cực kỳ lý tưởng để tạo ra đột biến trong trận chiến, đặc biệt là những đối thủ giao chiến lần đầu với Asta. Ngoài ra, về bản chất ám ma pháp của Yami sở hữu khả năng hấp thụ, thế nên nếu ma pháp của đối phương quá mạnh, nó sẽ gặp hạn chế. Kể từ khi Nama và Lilith xuất hiện, chúng ta nhận ra Black Clover còn tồn tại những ma pháp ở đẳng cấp rất cao khi có thể phá hủy được cả những thứ không hiện hữu. Chính vì thế Hắc Nguyệt chắc chắn sẽ gặp khó khăn với những đối thủ như vậy. Bên cạnh đó, ở trận chiến tại biên giới, dù đứng trong phạm vi của Hắc Nguyệt, nhưng Dante vẫn có thể dùng trọng trường ma pháp để gia tăng tốc độ và tạo ra màn đấu kiếm hoành tá tràng với Yami. Điều đó có nghĩa là Hắc Nguyệt không thể xóa bỏ hiệu ứng ma pháp trên cơ thể đối thủ. Còn Triệt Ma Kiếm của Asta thì hoàn toàn khác. Năng lực xóa bỏ của nó mạnh đến mức những ma pháp cao cấp của Nama và Lilith hoàn toàn bị tan biến. Thậm chí những hiệu ứng trên cơ thể chúng cũng ngay lập tức biến mất khi thanh kiếm xuất hiện. Những sự khác nhau đó sẽ giúp chúng ta có một cách nhìn hợp lý hơn về độ mạnh yếu của hai khả năng này. Quay trở lại với chương truyện, sau nụ cười với khóe môi muốn chạy tới cả mắt thì phiên bản hợp thể của Nama và Lilith xuất hiện. Có thể nói đây chính là ác ma mạnh nhất từng ra mắt một cách hoàn chỉnh ở thế giới con người trong series Black Clover. Nó có 4 sừng 4 cánh, khuôn mặt quái dị, trông khá giống với phiên bản Lucifer trong tiềm thức của Dante. Vì vậy sẽ không bất ngờ nếu anh em nhận định
Lucifer cũng là một hợp thể được tạo nên từ hai con ác ma cao cấp nào đó. Với phiên bản hợp thể, không chỉ ngoại hình mà tính cách của Lilith cũng có phần thay đổi. Khác với kiểu thích vui đùa với con người trước đó, giờ đây cô ta tỏ ra nghiêm túc hơn rất nhiều. Lilith cũng công nhận thực lực của Asta và quyết định rằng cậu sẽ là con mồi cuối cùng trong chuyến đi săn lần này. Sau khi hợp thể, Lilith sử dụng được song song hai nguyên tố ma pháp lửa và băng. Lượng ma lực tỏa ra từ cô ta lớn đến mức khiến Nox phải cảm thấy choáng ngợp. Nhưng đây chưa phải là tất cả sức mạnh một ác ma có thể đạt được ở nhân giới. Chúng sẽ còn khủng khiếp hơn rất nhiều nếu sở hữu một cuốn sách 5 lá, thứ Jared từng rất khao khát năm xưa. Thế nhưng đối diện với tất cả điều đó, với một kẻ không thể cảm nhận được ma lực như Asta, thì dù tên ác ma trước mặt có nguy hiểm thế nào đi chăng nữa, nó cũng chỉ là màn múa lửa mà thôi. Đó cũng là một điểm khiến chúng ta cực kỳ yên tâm mỗi khi thanh niên này ra trận. Mạnh mẽ, quyết đoán và không hề bị chi phối bởi vấn đề tâm lý, chứ đâu như thanh niên 4 lá nào đó vừa thấy đối thủ được búp là đã hoang cờ mở nó mang rồi nghe mạ. Dick thì không sợ súng, chưa thấy quan tài sẽ chưa nhỏ lệ. Để chứng tỏ sự nguy hiểm của mình, Lilith bắt đầu phô diễn sức mạnh. Liên tục những đòn tấn công bằng lửa và băng được tung ra nhưng nó đều bị sắt ma kiếm phá hủy hoàn toàn. Tên ác ma tiếp tục kéo dài khoảng cách với Asta và bất ngờ lao lên bầu trời, thoát ra khỏi tòa lâu đài và tung ra một quả cầu siêu to khổng lồ. Đúng như những gì hắn đã nói trước đó, cuộc chơi sẽ kết thúc. Asta dù có né được chiêu thức này thì đồng đội và bạn bè cậu cũng sẽ phải bỏ mạng. Đó là nỗi đau Lilith muốn Asta phải cảm nhận. Trong phút chốc, quả cầu trở nên to hơn và lấn át tòa lâu đài Space. Nó trông khá giống với một tuyệt kỹ từng làm nên tên tuổi của Escanor trong Thất Đại Tội. Nhưng trong trạng thái đồng hóa, Asta là bất bại. Và lúc này trong ký ức cậu chợt xuất hiện những kỷ niệm về lần đầu tiên gia nhập Hắc Bộc Ngưu. Khi đó Magna cũng đã tung ra một quả cầu lửa và não cơ đã biến thanh sắt ma kiếm thành một cây gậy bóng chảy đẩy văng nó đi. Lần này đối diện với quả cầu to và mạnh hơn gấp nhiều lần, cây gậy năm xưa của Asta cũng không còn tầm thường nữa. Trong phút chốc nó được phóng to lên gấp nhiều lần, cả lưỡi và chuôi kiếm đều được biến đổi. Chúng ta chưa biết được kích thước tối đa nó có thể đạt được là bao nhiêu, nhưng để vung được thanh kiếm như thế, Asta phải cực kỳ khỏe. Đó là lúc khoảng thời gian ăn khoai tây tập gym của não cơ phát huy tác dụng. Sát ma kiếm là thanh kiếm to và nặng nhất trong dàn vũ khí của Asta. Ở thời điểm ban đầu để sử dụng được nó, cậu phải cầm thanh kiếm bằng hai tay, nhưng kể từ sau khóa huấn luyện ở Hurt trong time skip, sức mạnh vật lý của não cơ đã phát triển khủng đến mức có thể vung được sát ma kiếm ở phiên bản phóng to hơn gấp nhiều lần. Và đó là một cái nhìn cụ thể để hiểu thêm về sức mạnh hiện giờ của não cơ. Để rồi trong sự ngỡ ngàng của người dân Space, quả cầu bị đẩy văng lên trời và khuôn mặt của Lilith không còn giữ được nụ cười sang chảnh như lúc trước. Nó trở nên nghiêm túc hơn rất nhiều, và đó sẽ là tiền đề cho một trận oánh hoành tá tràng trong chương sau. Ở cuối chương truyện, toàn bộ thành viên Hắc Bộc Ngưu đã tề tựu ở Space khi Jorah và Magna đã xuất hiện. Sau khoảng thời gian dài mai danh ẩn tích, đây sẽ là cơ hội để chúng ta được chứng kiến sự phát triển sức mạnh của hai anh chàng nông dân này. Đặc biệt hơn là khi thời gian đồng hóa của Asta không còn nhiều nữa, rất có thể chúng ta sẽ được chứng kiến màn phối hợp đầy sức thuyết phục của Asta cùng team Hắc Bộc Ngưu ở chương sau. 289 là một chương rất hay nhưng nó khá là ngắn. Hy vọng em đừng quá thất vọng về video phân tích lần này, bởi nó là tất cả những gì tôi có thể khai thác được từ chương truyện. Trong chương sau rất có thể Lilith sẽ sử dụng toàn bộ sức mạnh. Trước đây chúng ta từng thấy Jared có thể huy động những vật chất hắc ám từ Minh Phủ để qua đó hấp thụ sự sống trên toàn thế giới. Là một ác ma cao cấp hơn cả Jared, nên khả năng của Lilith chắc chắn sẽ không dừng lại ở đó. Hơn nữa rất có thể trong khoảnh khắc cận kề thất bại, chúng ta sẽ được chứng kiến màn hồi tưởng của Lilith để qua đó hoàn thiện thêm về câu chuyện ở Minh Phủ. Đó cũng là thói quen thường thấy của Tabata mà phải không nào? Còn bây giờ thì xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.